Xin chào anh em. Cũng lâu rồi mình không khui hộp xe điều khiển anh em ạ, chắc phải tầm độ 2-3 năm rồi không làm cái chủ đề này nữa. Bây giờ rỗi lại làm lại nhá. Lần này mình sẽ mở một con xe tỷ lệ 1/10, tốc độ của nó tối đa có thể đạt được là 100 km/h anh em ạ. Cực kỳ kinh khủng luôn. Nó sẽ có 4 lốp xe này, cục sạc. Con này là nó chơi luôn sạc iMax B6 anh em ạ. Đó, đây này. TX này, 2 cục pin, tí mình sẽ quay gần vào sau. Cái này là cái jack cân bằng. Đây chính là con xe 4x4 này, thêm mấy cái bộ tút nữa. Đây, bây giờ mình sẽ khui cái nắp. Chúng ta sẽ cùng xem trong linh kiện của nó nhá. Nó là động cơ 3 pha, không chổi than. Cái kích thước của nó là 3670 2650 kV. Đấy. Đấy, 2 cục 5200 mAh 3S này. Anh em thấy phê không? Rồi, nó cho luôn ra một cái sạc iMax B6 AC. Cái loại này nó tích hợp sẵn cả adapter rồi, còn cắm vào đây. Đó. Đây, tay điều khiển. Rồi, đầu tiên các bạn sẽ chọn chế độ sạc pin LiPo. Đây, LiPo battery. Chọn chế độ LiPo ba lăng là sạc cân bằng này. Chúng ta sẽ bắt đầu chọn nó khoảng độ 5A. Tại vì 2 viên một lúc đó. Mới lại pin của mình là 5200 mAh. 3S này. Ok. Rồi, cái pin này nó đã cũng sắp đầy rồi. Em đợi một xíu nó sẽ đầy thôi. Đây nha, motor 3670 2600 kV. Vi sai 2 cầu đầy đủ hết. Cái phần khung này, khung chính của nó bằng kim loại nhá. Hầu như là gần full kim loại. Trong này là RX này. Đây nha, cái màn hình TX này nó nhiều chức năng phết. Có thể tinh chỉnh chim chiếc các kiểu được hết này. Có enter này. Cái này nó cũng gần như con TX xịn rồi anh em ạ. Nói chung là đủ hết chức năng luôn. Tí nữa ngồi nghịch sau. Bây giờ mình sẽ lắp pin vào thử phát xem nào.
Cái này sẽ là độ rộng lái này. Đấy.